Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh mặn hấp thập cẩm nha. Bánh mềm mại nè, ăn ngon lắm. Cái vị thì nó đậm đà. Mà làm kiểu này mình thấy ăn nó còn ngon và nó nhanh lẹ hơn so với bánh đúc mặn nữa. Với đầy đủ dinh dưỡng, vừa no vừa ngon mà đơn giản dễ làm. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện bánh ngon này luôn nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây 200g bột gạo ha, loại nào cũng được. Bên đây là mình dùng 100g bột năng. Với 300g bột thì mình dùng 500ml nước cốt dừa cho nó ngon. Gia vị thì mình có ở đây là hạt nêm, muối, đường và tiêu. Thì các bạn nêm vừa vừa thôi, đừng có mặn quá. Thêm một muỗng canh tôm khô ngâm nở. Thịt thì mình dùng ở đây 150g thịt nạc vai heo xay ra ha. Tiếp theo là mình có ở đây là 2 cái cây lạp xưởng, nửa cái củ hành tây, nửa củ cà rốt cùng với một củ cải trắng, hành lá và ngò rí. Rồi bây giờ pha bột luôn, các bạn cho 200g bột gạo cùng với 100g bột năng. Rồi cái mình thêm 500ml nước cốt dừa vô. Thì tỷ lệ mình dùng ở đây là 300g bột tổng cộng cùng với nửa lít nước cốt dừa. Nước cốt vô trong bánh thì cái bánh của mình nó sẽ béo ngon, giống như là mình ăn bánh đúc mặn vậy đó, có vị mặn mặn ngọt ngọt và có cái độ béo nước cốt dừa. Bánh miền Tây thì thường sẽ kết hợp với nước cốt dừa để tăng thêm cái độ béo ngon và thơm hơn cho món bánh. Còn nếu mà các bạn không thích béo thì mình thay bằng nước lọc cũng không sao luôn nha. Mình khuấy cho bột tan rồi bây giờ để qua một bên cho nó nghỉ. Tiếp theo là mình đi xắt củ cải. Củ cải trắng mình dùng củ vừa vừa thôi nha, đừng có lớn quá. Ở đây là mình dùng cái phần củ cải trắng này là củ cải dòng nó ngọt. Các bạn sẽ xắt ra nhỏ nhỏ ha, mình xắt sợi trước một cái. Mình sẽ xắt hạt lựu hoặc là các bạn bào sợi cũng được luôn. Nhưng mà cái củ cải trắng xắt làm sao thì củ cà rốt mình cũng xắt giống vậy nha. Để cho hai nguyên liệu nó sẽ hòa quyện để nó chín đều ngon hơn. Nửa cái củ hành tây mình cũng xắt ra nhỏ nhỏ luôn. Ngoài ra các bạn có thể dùng hành tím và tỏi cũng được nữa. Lạp xưởng thì mình dùng hôm nay là cái loại lạp xưởng này là mình dùng cái loại lạp xưởng mai với lộ cho nó thơm nè. Ở trong kênh mình cũng có bán luôn các bạn nếu mà có cần thì bấm vào phần mô tả video mua ủng hộ mình nha. Mình xắt ra nhỏ nhỏ cho nó đều. Cho vào trong chảo 2 muỗng canh dầu ăn. Đầu tiên sẽ cho lạp xưởng vô, các bạn chiên sơ áp chảo một cái cho cái phần lạp xưởng của mình nó ra bớt cái phần mỡ và nó chín, nó săn thơm. Cho tiếp cái phần củ hành vô, các bạn cũng đảo một chút xíu với lửa lớn nha, cho củ hành của mình nó dậy mùi thơm thì ra cái món bánh nó quyện vào trong bột nó mới ngon. Rồi cái cho thịt vô. Thịt này mình dùng nạc vai cho nó có mỡ nạc thì ăn nó sẽ béo và nó ngon hơn. Cũng xào lửa lớn nha, cho nó săn, nó tơi rời. Rồi sau đó sẽ cho tiếp tôm khô. Tôm khô thì cho vào nó sẽ thơm ngon, hoặc là các bạn dùng tép tươi cũng được nữa. Rồi cái mình cho củ cải vô luôn, cũng xào sơ cái nguyên liệu này thì mình chỉ cần xào sơ thôi cho nó săn thơm. Rồi cái nêm tiếp với phần gia vị mình chuẩn bị vô. Thì mình dùng ở đây là nửa muỗng muối, 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng canh đường cùng với tiêu xay, tất cả cho hết vô. Khuấy đều cái thau bột lên ha, nãy giờ mình để nó cũng lắng Rồi các bạn hãy cho trực tiếp vào trong cái chảo luôn. Mình xào vậy giúp cho bột nó đặc, nó sẽ lấy trùng Chút nữa mình cho vào trong khuôn bột nó không có bị lỏng chảy. Cũng đảo với lửa vừa thôi, đảo một chút xíu để cho bột của mình nó đặc lại một chút. Thì cái phần bột này nếu mà các bạn không làm cái bước này thì cho vào trong khuôn nó sẽ bị lắng ở dưới đáy khuôn. Nên là mình làm bước này. Sau cùng thấy nó vừa thì hãy cho cái phần hành lá vô sau cùng ha. Mình đảo một chút xíu nữa cho nó hòa quyện đều một cái là mình tắt bếp được rồi. Mình sẽ dùng đây là cái khuôn làm bánh lăng. Các bạn gót vào trong cái khuôn, hoặc là mình dùng cái khuôn lớn cũng được nữa, mình hấp một lần cũng được. Còn khuôn nhỏ thì mình làm ra từng cái, nhìn nó sẽ bắt mắt hơn, cũng như là mình hấp thời gian nó cũng nhanh chín hơn
Có khuôn nào thì các bạn cứ dùng khuôn đó, mình cứ gót cho nó đầy, cái giờ gõ gõ xuống vậy nè, để cho nó dẻ cái phần bột hơn á. Múc tiếp tục cho đến hết nha. Mình gót hết vào trong những cái khuôn thì bắt sẵn nước sôi, rồi sẽ đem bánh đi hấp. Bánh này á, thì các bạn hấp ở mức lửa trung bình, thì mình hấp khoảng 20 phút là nó chín nè, tính từ lúc nước sôi. Sau đủ thời gian á, là bánh nó chín, thấy cái lớp bột nó trong lại vậy nè. Còn nếu mà các bạn để lửa hơi nhỏ thì có thể hấp 25 phút. Bánh chín rồi á, thì mình chờ cho nó nguội bớt. Bây giờ mình sẽ lấy ra được rồi. Có thể ăn ngay ấm ấm cũng được, hoặc là các bạn ăn nguội cũng ngon luôn. Là vì mình pha bột á, nó mềm dẻo á, nó không có bị cứng đâu. Và đặc biệt công thức này bánh mình cứ để yên ở trong khuôn nha. Qua ngày hôm sau mình ăn vẫn mềm ngon chứ nó không có bị cứng. Mà nó có thêm nước cốt dừa đó nên nó béo béo. Cái khuôn nó cũng không có bị dính nữa. Nước cốt dừa nó ra cái chất dầu làm cái khuôn bánh của mình nó bóng và nó thơm. Thơm nhất chính là cái mùi lạp xưởng và tôm khô nè. Nó quyện vào trong bột, dậy thêm cái mùi nước cốt dừa nữa. Bánh làm thì nhanh gọn, không có gì khó hết. Mà ăn rất là ngon, không có hề thua cái loại bánh củ cải truyền thống và cái bánh đúc mặn luôn. Làm kiểu này mình thấy vừa đầy đủ dinh dưỡng nè, mà vừa no nữa. Có thể ăn không vậy là cũng đậm đà lắm rồi. Còn nếu mà ăn mà để no các bạn có thể kết hợp với chút xíu rau sống các loại đó, mình cắt nhỏ nhỏ ra, hoặc là dưa leo, cái mình chan thêm nước mắm chua ngọt lên nữa, ăn một dĩa no bụng luôn, mà nó không có ngán đâu, các bạn cứ ăn no luôn á. Đối với những cái bánh mặn vậy nè, ăn không hề biết ngán. Mình cắt ra ở bên trong thì mình thấy nó mềm mại, bột nó vừa ăn lắm, nó không có bị khô á. Từ bên ngoài vào trong, bột và nhân nó quyện đều với nhau là do hồi nãy mình đã qua cái bước xào rồi á. Bánh rất là mềm luôn, không có bị cứng. Các loại bánh đúc là bột phải mềm, mình để nguội ăn vẫn mềm là bánh đúc nó mới ngon. Còn mà nó cứng là khi mà để nguội hoặc là để sang ngày ăn không ngon đâu. Mà không có cần phải làm bột riêng rồi làm nhân riêng cho nó mất công ha. Bây giờ thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu như chưa đăng ký thì vui lòng đăng ký ủng hộ Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 của mình. Và vui lòng mua thêm các sản phẩm thì mời các bạn bấm vào cái ảnh kênh. Sau đó thì mình sẽ bấm vào chuyển đến cửa hàng, có ra nhiều sản phẩm, lựa chọn và mua ủng hộ mình với nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.